tell you now how much I really miss you. So please accept my apology. Bao lần yêu thương vội quên đi. I wish I could take it back. Bao niềm đau em đã trao. I wish I could take it back. Khi tình yêu không còn đắm say. I wish I could take it back. Chỉ ước muốn rằng em đừng như lúc xưa. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. Xin hãy quên bao cay đắng vội vàng, nhưng quá mau những tháng năm bên nhau ngọt ngào, vẫn mãi yêu em như hồi nào. Oh please, người ơi hãy về đây bên em. Sorry, người hãy quay về đây. Xin hãy quên bao cay đắng vội vàng, nhưng quá mau những tháng năm bên nhau ngọt ngào, vẫn mãi yêu em như thuở nào. Oh please, người ơi hãy về đây bên em. Em luôn yêu anh cho dù anh đã xa, nhưng anh yêu hãy về đây. Đêm yêu đương gối chăn mềm nhòa, gối chăn mềm nhòa. Xin một lần này gần nhau đắm say. My apology right here. I'm really sorry for what I did to you. I wanna make this come back, baby, please. I really wanna say this. Sorry, người hãy quay về đây. Xin hãy quên bao cay đắng vội vàng, nhưng quá mau những tháng năm bên nhau ngọt ngào, vẫn mãi yêu em như thuở nào. Oh please, người ơi hãy về đây bên em. Sorry, người hãy quay về đây. Xin hãy quên bao cay đắng vội vàng, nhưng quá mau những tháng năm bên nhau ngọt ngào, vẫn mãi yêu em như thuở nào. Oh please, người ơi hãy về đây bên em. Oh please, accept my apology. Oh please, accept my apology. Oh please, baby. Hồ Ngọc Hà và Dustin xin kính chào tất cả quý vị và các bạn. Welcome Su Boy. À đúng rồi, Su Boy ai cũng biết Su Boy là Su cộng với Boy là con trai đúng không? Yeah. Su là tên nhà. Tại vì xưa em quậy thôi, chơi với bạn gái á, nó hay đi theo bè theo nhóm rồi xong nó nói là đứa này đứa kia Tại sao em không có tham gia vô mấy cái đó được, tại em thấy ba cái đó rùi bu. Em có cái tên Su Boy hồi 15 tuổi, bây giờ em 26 tuổi, that's like quá đát rồi bạn. So, tại sao người ta có suy nghĩ là rapper thì phải là bận đồ cho ngầu hầm nhìn giống con đàn ông. Ok, yeah, đúng rồi. Cái đó là cái định kiến. I mean, yeah, but nhìn Lil Kim kìa, bà bận cái bộ đồ like không cần che gì hết. Nicki Minaj. Yeah, I know, but cái đó hơi lố cho người Việt Nam. So I'm like, bây giờ cái thân que thì xài kiểu que thôi, you know. Nhưng mà that's sexy. Anh thích kiểu slim rồi cái gì nhỏ thôi. Ok. Su có nghĩ là mình sẽ theo cái nghề nghiệp này chưa? Hay là Su đang còn lởn vởn là không biết làm gì? Hay là chỉ muốn hát kiểu underground nhưng mà vẫn muốn làm công việc khác? Tại vì nghĩ công việc này không ổn định không? Thì tôi cũng nghĩ là bây giờ nếu mà mình không làm rapper thì mình cũng viết nhạc, mình cũng rap thôi. Tại vì mẹ mình ở đây mà. Tiền thì tất nhiên là ai cũng cần tiền. Mà cái lúc đó Su cũng nghĩ nhiều tiền lắm. Tại vì Su làm cô giáo, Su dạy tiếng Anh. Oh yeah, tell me. Sư làm cô giáo, sư dạy gia sư. Bây giờ mấy em mà đi học chắc like nhìn English. cũng như Teach đi học ở Mỹ mà teach cái gì? Teach me.
What do you want to know? Like nói chuyện lịch sự hay là nói chuyện mất dạy? Mất dạy đi. I know you curse a lot. But I mean lúc nào Su lên báo là Su cũng like Hey. Su lên báo là Su cũng like Hey. Ngoài ra còn làm gì nữa để mà bươn chải nữa? Thì cái nghề đầu tiên mà được nhận á là Su làm chú hề. Chú hề sinh nhật con nít, em làm chú hề, xong vừa mới mở cửa đi vô xong nói là cái chú hề gì mà là con gái. Ủa tụi nó biết hả? Em mặc đồ như thế nào? Em phải make up này nọ chứ đâu có ai biết đâu. Tất nhiên make up, cái miệng em cũng toét tới đây, nhưng mà rõ ràng cái thân em thì làm sao mà em giấu được. Trời ơi. Cái mặt nữa làm sao. Trời, anh nghĩ là em manly như vậy hay sao mà người ta không biết. I know, nhưng mà tụi con nít nó biết liền cái gì. Yeah, trời mấy đứa nói hả, không có nghe gì hết. Trò chơi game gì tôi tổ chức gì không có ai vô hàng lối, không ai chơi gì hết. Ba đây, ba cái ống đây, đánh lộn niềm lum la. Xong rồi tôi bận quá, tôi nghĩ là thật ra bản thân em lúc đó cũng là một cái đứa con nít nữa, bây giờ chăm lo cái gì. So em thấy thôi bây giờ tụi mày chơi đúng không? Chị sẽ chơi với tụi mày. Yo, siempre ando con Milano, cuando salgo a janguear. Xong rồi vô bậy quậy banh cái party của người ta, không có cái gì vô cái gì hết. Rồi xong rồi ngày thứ hai á, gọi điện cho sếp thôi ba quý khách vừa rồi thì không liên lạc được, xin quý khách vui lòng nghỉ việc luôn. Ôi, trời ơi, vậy là đoạn hậu vậy luôn á. Xong rồi cuối cùng là làm gì nữa? Bị đuổi luôn chứ sao, bị đuổi luôn chứ sao. Con chim non. Trời lâu quá mới nghe. Time to hang around Oh with my me, God. so Boy boring right here. here. On the On Gremlin Gremlin track. track. So faces. Rồi dẹp tiệm luôn rồi. Let me see you walk on the color, nice and shine, make it bright. Let me see you walk on the color, nice and shine, make it bright. Let me see you walking the collar. Nice and shine, make it bright. Let me see you, let me see you, let me see you. Beautiful rainbow, shine like the spectrum of seven the colors. Yeah, you know they pay you in the sky. It's like the 7 days, It's like the 7 ways, like the feeling of joy, love, mad, hope, even discretion. Drop the rain and show what the 7 colors are. Ay, now play with rainbow like you never play a rock before. Wear the rainbow like you never feel the joy before. Ride the rainbow high and low, the beat goes up like fat and slow. Let me see the red, fire tell me hot. Let me see the orange, juice is what I got. Let me see the yellow, this is how they got. Let me see the green, I'ma tell you for sure. rainbow shines, rainbow flies, rainbow dances up the sky. You're the colors of my life. Oh my god, 19 tuổi. Yeah, rainbow shines, hot đưa đi. Chim yêu chim, em mến chim. Vì mỗi lần chim hót em vui. So what's your favorite colors, huh? Ai mà lớn lên ở Việt Nam mà không biết cái bài con chim non. Chính xác, nghe cái là biết liền, thuộc liền. And then xong khi mà người ta nghe cái gì này con chim non mà hát gì vậy, hát tiếng Anh, trời nhỏ này hát gì vậy. Xong rồi người ta sẽ để ý và từ đó Nhưng người mà ta rất là biết dễ Su thương. Boy. Tại vì người ta cảm thấy được là cái đó là cái nhiệt huyết, lúc đó nó không có bị dark. Oh yeah, that's true. Cái thời điểm đó nghe nhạc của Su là mình thấy là giống như một cô gái yêu đời, dáng rất là vô mốt. Oh yeah. Well, có một nhà phê bình nghe cái đĩa này khi mà Su mới ra thì họ không biết là nghe giống như là con nít mới tập rap. And I was like, oh yeah, it's true. Làm cái bài này mới nhớ là thật ra là tính ra bài này đầu tiên nè. Cái tự nhiên đang thu, cái tự nhiên chị Hà chạy vô, bà dành phòng thu với tôi mới ghê. Bà Xong Hồng, rồi chị Hồng Hà hả? yeah man, like cái gì vậy? But chị nổi tiếng quá, bây giờ tất nhiên là tôi cóc ké ở đâu, like ông say okay, so okay, chị có thể xài like 20 phút. Xong cái cảm ơn. Xong bà chơi cái bài xin hãy thứ tha đó. Ok. Cái xong cái chị mới nói chuyện với anh Linh là hai người bàn nhau, đang thiếu gì, tự nhiên nhìn qua tôi. Nó say hai người nhìn gì vậy? Hello, is it me you're looking for?
Ồ vậy là bất ngờ là Su được nhận lời là thu vô cái đoạn rap của bài My Apology đó là. Yeah, tại tự nhiên nhảy sập vô studio xong rồi mở cái bài này xong rồi nói là ô cái này có rapper nè, thôi em này hay lắm thôi. Bây giờ Su rap trong cái đoạn nhỏ này đi. Hay quá vậy. And I'm like ok. Xong rồi viết rồi thu luôn, là trong chừng 15 phút có luôn. Là coi như viết liền luôn cái đoạn mà Yeah, boy I want you No. back. let me break it down to you to that. Let me break it down to you to that. Let me tell you. Hay quá à. Nhưng mà từ đó mà thực sự là Dustin, anh biết đến Su là từ cái bài My Apology. Sau đó có nhiều nhãn hàng mời Su để đại diện hay không, hay là khi nào mới bắt đầu là gọi là fame á, mời làm đại diện này nọ, hay là quay quảng cáo đấy như là Yomos này nọ đó. Yomos là năm 2012, là cái lúc đó là mọi người biết Su nhiều hơn. But yeah, bắt đầu từ cái lúc mà launch cái đĩa là bắt đầu đi diễn nè. Nhưng mà đi diễn á, nó cũng có một cái thời gian là Su có người cái booking agent á. Họ không quan tâm là Su hát cái gì hết, cho qua trống đồng, cho qua cái gì. Trời ơi, tôi đứng ở trên đó là kỳ vậy. Xong rồi mọi người lẹ lên đi. Bây giờ showbiz ha, Su đi tới gặp ngôi sao không ai cũng xách đồ xách đạc, cầm váy lụa. Tự nhiên mình đi vô có một con đi mình. Xong rồi nó sẽ ok, nó chỉ là rapper mà thôi. Thì họ lại nghĩ là rapper thì chỉ hát đệm cho ca sĩ. That's bullshit. Ok, tôi có nguyên cái album, tôi viết hết tất cả các bài của tôi. So, mấy người là ai mà nói. Su ra bài Run. Su ra cái đĩa Run là Su tự produce hết. Tiền mà Su làm được từ Yomos bỏ vô cái đĩa đó hết. Rồi bây giờ gửi bài lên nè, VTV hay là gì Yan TV nè, rồi cuối cùng không có thấy họ chiếu. Thì họ nói là cái nhạc này nó không có hợp với lại cái thị hiếu của người ta. Thì Su nói ok, thì tôi tưởng là thêm một chút gia vị khác, nếu có ai có thêm lựa chọn thôi. You know, bây giờ anh yêu em yêu anh, không yêu nhau thì chia ly rồi thương đau. Lúc đó nó có Su có bị những cái censorship trong bài hát chưa này nọ, giống như là bài hát này nó có nhiều từ nhạy cảm quá hay là cái gì không? Có phải là lý do đâu? Từ hồi mà những đứa bạn là Su đã bị. Anh nghĩ sao? Những đứa bạn thì tại sao không được? Những người bạn mới được đúng không? Nói chung họ nói là tại sao đứa là như thế nào, đứa là không có tôn trọng. Nó say cái gì vậy trời? Tôi thân với bạn tôi kêu nó đứa bạn chứ những người bạn. Nghe mắc mệt. Bài này cũng là bài favorite song. My favorite song of you. Yeah. Bài này đầu tiên mà của Su mà nhảy được. Đen như cái nhẫn cho giấy số 10 cọc 2 năm một lần chụp sổ số sắp mua được ô tô rồi hút 4 năm số chứ 100 đồng Việt Nam chưa có đủ bù lỗ. Đen như buổi tối đêm mùa hè bên anh buổi tối làm anh ba nhạc hát em nghe nhẹ nhàng anh nắm tay có điều chi thỏ thẻ cưng ơi chị xác định rồi hai đứa mình là một phe. Đây nhiều người bạc phước nhưng trời trêu người bạc nhược. Mình thì chậm 10 bước cũng cầu theo người đặt cược. Trò chơi cuộc đời, chơi cho cười đùa. Họ chơi vì thời thì mình mời lời cười hùa. Tình hình một mình nhà lâu trên đèn dầu sang như vua chúa. Giật mình sự tình thiệt ra đen đúa. Mà đời vậy là hay, it's been a crazy day. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt, Su mái chèo chơi với mày. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt, Su mái chèo chơi với mày. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt, Su mái chèo chơi với mày. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt, Su mái chèo chơi với mày. Khi mà trò chơi cuộc đời chơi cho cười đùa. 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 Tại sao tới cái lúc mà thời điểm nào mà Su ra cái bài trời cho? Thì sau khi lên voi xuống chó, nói chung là Su cũng có một thời gian gọi là thành công. Nhưng rồi sau chất riêng của tôi, nghĩ sao vậy, 22 tuổi Su làm được chừng 30.000 đô. Wow. Yeah. Khi mà trò chơi cuộc đời chơi cho cười đùa. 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 Nhiều sáng đẹp trời hay hơi internet anh đẹp trai hẹn đi chơi. Váy đẹp hồng góp hot bụng hồ hởi tới giờ điện thoại hoãn lại cancel nghỉ chơi. Đen như là mới lùm được tiền chuẩn bị kế hoạch kia mà trực cho nên nổi tiếng nha. Sáng ra ngân hàng là tài khoản phải mở liền tự nhiên phát hiện tiền giá không ai bắt du duyên à.
Rồi lời giải thích đưa ra hai kết quả chẳng khác gì nhau. Bạn đã kích chung hoa còn kẻ thù không tin đâu. SUBOI is you to Southside. SUBOI is you to Southside. Tình hình một mình nhà lầu, tình hình giàu sang như vua chúa. Giật mình sự tình thiệt ra đen đúa. Mà đời vậy là hay, it's been a crazy day. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt, xuống mới trèo chơi với mày. Great song, trời ơi, bài này xuất sắc. Tại sao Su bắt đầu bằng chữ đen? Tại vì mọi người lại kêu chê là da đen này kia, sai ok. Đen như kiên nhẫn chơi vé số đúng không? 10 cọc 2 năm mà một lần trúng số. Rồi lúc đó là Yomos làm được, kiếm được quá nhiều tiền. Nói chung là còn nhỏ đó, mình không có biết tiêu tiền, không có biết giữ tiền. Thì trúng 100 đồng Việt Nam chưa có đủ bù lỗ. Có nghĩa là tưởng đâu là mình trúng số mà cuối cùng mình lỗ tùm lum la hết. Tại vì không có biết xài. I know, kiếm tiền thành công khi mà còn quá nhỏ là một cái, không phải là một cái tốt. Nó spoil mình. Yeah, trời ơi, tôi đi ra ngoài mua đồ đâu có cần giảm giá. Này hả? Ok. Này hả? Anh thích này hả? Ok, mua cho anh. Like ok. Xong rồi cuối cùng sao? Tiền trên trời rơi xuống. Bạn nó cũng thấy là tự nhiên đâu ra mình có bộ đèn này mình xài thôi chứ. Thì người ta sẽ không có kiếm được cái số đó, và người ta sẽ không có quý bằng mình. Hèn chi bây giờ anh mới hiểu là kiểu cái bài đó nó ẩn dụ là nó đen là gì, có tiền nhưng mà cuối cùng phát hiện tiền giả. Giống như là có tiền nhưng mà xài rồi cũng như không có. Yes. Trực trang nằm êm 1 giờ đêm, đeo tai phone chơi game tự như một tên nào điên. Bấm chuông sùm như công chiên đang lên đồng. Làm ba tu rồng vậy cái vụ gì đây? Đứa con gái làm bầm mấy câu rủa thầm. Cắt ngang với bạn gái mà giờ này ai? Sao không chờ ngày mai hay là gặp phải mấy ông trẻ đùi dai? Mày bỏ headphone ra khỏi tai khi mà nghe tiếng chân mình bịch. Sao tôi điên đầu? Tôi liền cầu mày sao ba cho họ lên lầu. Làm mặt ngầu đúng cực hình đêm khuya. Cầu nhau lầu bầu nghe gần hơn chỉ là tiếng chân đất. Nhếp tính tình thật như là cái biết. Làm như chuyện không lành đã lên tiếng. Cầm Cọc xuống cửa sụt mở cửa ra, có tình linh nhìn thấy hai thanh tra. Chị khóc cái bà nói những ngày lầu đêm qua. Rồi bà nói là bà nói đùa. Tôi khóc bài còn đã làm được gì cho bà. Coi như thu hoạch không đúng mùa. Nhưng mà đời vô thường hư không. Làm ơn sống có cái tấm lòng. Đời vô thường hư không. Đời vô thường hư không. Làm ơn sống có cái tấm lòng. Đây Vô thường hư không. Từ từ càng ngày mấy cái bài rap của Su nó tối dần, nó dark dần. Tại sao vậy? Thật sự không phải là bắt đầu đâu, mà là từ 15 tuổi Su đã có những cái chuyện nó xấu xảy ra. Nhưng mà Su không có chia sẻ. Không dám nói ra, không dám viết ra hả? Tại vì sợ quê. Bây giờ Su nói cái quá khứ của mình nó đã xảy ra như vậy á, Su chấp nhận. Tại vì nó đã làm cho Su trở thành cái con người như bây giờ. Su thấy ok, good. Người tốt Su rất là cảm ơn, người xấu cảm ơn đã để lại bài học. Bye. Vô thường hư không. Đây vô thường hư không.